Ủa này đi thả diều hay đi picnic? Picnic chú. Anh em của tôi rồi anh em. Dạ. Để đi với con kìa. Vô. Vô. Không có nhớ. Nay uống uống hoài gì tiện đâu chịu nổi anh ơi. Thả diều mà thả diều mà tốn kém quá các bạn ơi. Ba, ăn nhỏ xíu.